Xin chào mọi người, mình là Tuấn Kiệt. Mình đến từ nhóm 2, nhóm mình gồm 19 thành viên. Đó là Nguyễn Gia Huy, Lưu Minh Hân, nhóm trưởng là Trần Lê Quốc Huy, Nguyễn Đặng Mai Hân, Nguyễn Mạnh Hùng, Cao Trần Ngọc Hân, Bùi Trần Gia Kiệt, Mai Huỳnh Tuấn Kiệt, Đỗ Việt Khôi. Vì lý do các bạn có lịch học riêng và học ở cơ sở khác nhau nên nhóm em không thể gặp nhau trực tiếp để thảo luận. Vì đó nhóm đã thảo luận qua Zalo. Sau một khoảng thời gian nhóm thảo luận về địa điểm đi thực tế thì tụi em đã quyết định chọn Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh vì tụi em cảm thấy nơi đây là một nơi ý nghĩa và là nơi lưu giữ những ký ức chiến thắng mùa xuân năm 1975 ấy. Xin chào thầy và các bạn, mình tên là Mai Hân và đây là Tuấn Kiệt. Hôm nay tụi mình đang có mặt ở Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh, nơi lưu giữ những ký ức về chiến thắng mùa xuân năm 1975. Chúng ta đang sống trong một Sài Gòn hoa lệ, dường như những thứ cũ kỹ mang dấu vết của thời gian cũng đã che lấp đi bởi độ cao của những tòa nhà cao tầng nơi đây. Nhưng có một nơi vẫn lưu giữ những dấu vết tưởng chừng như đã phai nhạt ấy, lưu giữ những cột mốc son hào hùng, những trang sử chói lọi, những vẻ vang và cả những mất mát đau thương. Tất cả đều là lý do để chúng ta có được ngày hôm nay. Đó là Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh. Toàn bộ bảo tàng được chia ra làm hai phần, đó là khu trưng bày trong nhà có diện tích mặt bằng khoảng 1.000 m² và khu trưng bày ngoài trời khoảng 2.000 m². Trước bảo tàng là một khoảng sân rộng lớn. Đây cũng là khu trưng bày ngoài trời của bảo tàng. Dạo bước quanh nơi đây, chúng ta như những vị khách được chứng kiến lại trận thắng của mùa xuân năm ấy. Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh từ lâu đã trở thành địa điểm thường xuyên lui tới của du khách trong và ngoài nước, nhất là những người yêu thích môn lịch sử. Thật may mắn khi nhóm em có cơ hội có chuyến tham quan Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh. Những hình ảnh ấn tượng tại viện bảo tàng đã để lại nhiều cảm xúc, suy nghĩ riêng trong lòng mỗi chúng em. Đến thăm Bảo tàng Chiến dịch Hồ Chí Minh, du khách sẽ có cơ hội được tận mặt cảm nhận những hình ảnh, hiện vật tiêu biểu phản ánh sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Bộ Tổng Tư lệnh nỗ lực và quyết tâm của toàn đảng, toàn dân và toàn quân tiến hành cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân 1975 qua các chiến dịch tiêu biểu như chiến dịch Tây Nguyên, chiến dịch Huế, Đà Nẵng và kết thúc bằng chiến dịch Hồ Chí Minh. Nhằm truyền tải đến mọi người những giá trị sống tích cực và biết thêm những giá trị về văn hóa, dân tộc và cộng đồng, mong mọi người hãy cùng xem bên trong bảo tàng hôm nay có gì nhé. Khu ngoài trời với những mô hình chiến đấu và phương tiện di chuyển được dùng trong chiến dịch Hồ Chí Minh. Đặc biệt đó là chiếc xe tăng T-54 mang số hiệu 848 của Lữ đoàn 203 tiến vào dinh độc lập ngày 30 tháng 4 năm 1975. Phía bên trái còn có một chiếc tiêm kích hạng nhẹ F-5E do Mỹ sản xuất, là một trong những dòng máy bay chiến đấu chủ lực được không quân đế quốc Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa sử dụng trong chiến tranh Việt Nam. Nằm cạnh chiếc F-5E là xác của một chiếc cường kích A-1 Skyrider. Cùng với F-5E là dòng máy bay chiến đấu được chính đế quốc Mỹ viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa trước đây và bị quân ta bắn rơi trong chiến dịch Hồ Chí Minh. Khi bước vào, ngay bên tay trái chúng ta sẽ thấy ngay bức tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh được đặt ngay đây với câu nói rất hay của bác, đó là không có gì quý giá hơn độc lập tự do. Khu trong nhà là nơi trưng bày những hiện vật có ý nghĩa lịch sử to lớn. Nổi bật ở khu trưng bày nơi đây là chiếc sa bàn lớn mô tả lại những diễn biến của chiến dịch Hồ Chí Minh. Nhờ có chiếc sa bàn này, chúng ta đã thắng trong chiến dịch lịch sử năm 1975. Phía trên sa bàn đặt màn hình chiếu phim tái hiện toàn bộ chiến dịch bằng tiếng Việt, Anh, Pháp. Phía sau khu trưng bày lớn là các phòng nhỏ phân thành những chuyên đề riêng theo diễn biến lịch sử của chiến dịch Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, nơi đây còn lưu giữ lại những bức tranh của quân đội ta trong suốt thời kỳ chiến đấu. Những bức tranh được khắc họa rõ nét nhất về những chiến công hiển hách nhất, cũng như cả sinh hoạt của các chiến sĩ trong thời kỳ chiến đấu gian khổ. Phía sau khu trưng bày lớn là các phòng nhỏ phân thành 6 chuyên đề theo diễn biến lịch sử của chiến dịch Hồ Chí Minh. Hàng năm, tranh ảnh, bản đồ về diễn biến chiến dịch Hồ Chí Minh được treo trong bảo tàng. Nổi bật nhất là bức tranh xe tăng quân đội giải phóng tiến vào dinh độc lập, đánh dấu sự thắng lợi của chiến dịch và thống nhất đất nước. Tất cả bài học liên quan đến chiến dịch lịch sử năm 1975 đều được tái hiện vô cùng sinh động tại bảo tàng, với các hiện vật được lưu giữ cẩn thận trong những ngăn tủ kính. Bên cạnh mỗi hiện vật là những chú thích vô cùng chi tiết, giúp người đến tham quan cảm thấy thích thú khi tìm hiểu về lịch sử cội nguồn của những đồ vật cổ xưa này. Qua đó mà ta có thể hiểu thêm về cuộc sống của người dân thời bấy giờ khi phải chống chọi với những cơn mưa đạn. Hiện vật được trưng bày không chỉ thể hiện quá trình lịch sử mà còn tô đậm nét văn hóa đoàn kết chống giặc của Việt Nam. Trong phòng trưng bày Bộ Chỉ huy chiến dịch Hồ Chí Minh, rất nhiều kỷ vật hình ảnh được lưu giữ nguyên vẹn, từ cuốn sổ dự thảo kế hoạch, chiếc lo tay, chiếc cặp đựng tài liệu, các loại vũ khí từ thô sơ đến hiện đại. Những tấm bản đồ thể hiện sự quyết tâm giải phóng đất nước. Khi được đi đến bảo tàng chiến dịch Hồ Chí Minh tham quan, chúng em đã được cảm nhận sâu sắc về lịch sử dân tộc và sự hy sinh, gian khổ mà những người anh hùng của dân tộc đã trải qua trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng. Những hình ảnh đó nhiều ý nghĩa đối với học sinh, sinh viên chúng em về sự cống hiến, nhiệt thành và phấn đấu cho tương lai sau này. Những kỷ vật mà lớp thế hệ của những người từ làng quê bước ra, áo vải chân không đi lùng sạch đánh, làm nên những chiến công chấn động địa cầu, để lại sau chiến dịch Hồ Chí Minh, đã giúp thế hệ trẻ hôm nay hiểu rõ thêm về cuộc chiến, đặc biệt là giá trị về hòa bình, độc lập và tự do. Gần nửa thế kỷ đã trôi qua, những bản khúc ca về chiến thắng vĩ đại của dân tộc, Đại thắng mùa xuân năm 1975 vẫn vang mãi. Bảo tàng chiến dịch Hồ Chí Minh là nơi lưu giữ rất nhiều kỷ vật, cũng như là những bằng chứng cho thấy sự đấu tranh hào hùng của dân tộc trong quá khứ. Tại nơi đây, chúng ta như một lần nữa sống lại với những thước phim chân thật về sự tàn khốc của chiến tranh. Biết bao nhiêu thế hệ đã hy sinh anh dũng và cống hiến cả tuổi trẻ để bảo vệ đất nước. Hôm nay chúng em xin gửi lời cảm ơn đến thầy Nguyễn Văn Đạo cũng như trường Đại học Văn Lang đã tạo điều kiện và cơ hội cho chúng em được học tập môn lịch sử Đảng, để có một chuyến tham quan thực tế đầy bổ ích.